con về nhá, về ngoan nhá. Nha. Nha, mai mốt gì con phải đi chơi nha. Vậy, anh cho con quà đây nha. Về coi như là đồ ăn nhá. Nha. Chuột chia tay vợ đi, vợ chuẩn bị về rồi. Mai mốt vợ con dạy những người con bà chơi nhé. Thôi dạy được rồi. Này, đi. À, đi ra rồi, đi ra. Chuột ơi. Về nhớ luộc lên cho ăn đá sâu mất. Vâng, vâng, vâng. Con có muốn ở lại với chuột không? Đấy, đưa chuột ra giữ vợ lại đi. Đấy, ra giữ vợ lại đi, vợ về rồi. Đây. Cuối cùng vẫn chủ là nhất. Ở đây có tình yêu, cũng có được thương, được chơi, nhưng mà vẫn chủ là nhất. Đó là người chân thành. Chuột có vẻ về nhớ đừng để cho mấy con chó được nó ấy. Dạ. Vượt tránh nha con. Con giờ đây con về. Chuột. Lúc nào rồi, vừa về rồi. Rồi rồi rồi, đứng yên, đứng yên, đứng yên. Không cho về. Chuột giữ rồi, chuột giữ rồi. Nhắn chơi cho chị vậy? Rồi đấy. Thôi để con về đi. Chuột ơi, chuột! Chuột ơi! Chuột! Ôi giời ơi, giữ vợ rồi! Chuột ơi! Chuột! Đi về, đi về, đi về! Về. Chuột ơi! Thôi! Để cho vợ về! Chuột ơi! Chuột! Chuột ơi! Đi vô, đi vô! Đi vô, đi! Chuột! Về rồi. Rồi. Tiếng không? Tiếng tiếng. Thôi vậy đi giữ yên con ạ. Vào ngủ. Đó là cũng hết ngủ luôn. Đây luôn. Rồi. Mai mốt ba kiếm vợ khác. Vợ ba rồi, thấy không? Buồn. Đậu lê an ủi đậu an ủi thôi đừng buồn nữa con. Mai mốt rồi vợ con vào chơi sau nha. Nếu giờ em đi đâu mặt buồn hiu vậy. Bắt em đi em buồn. Ô con kìa. Ô con ơi, con ơi, con à, con ơi, con ơi, con hả? Ôi đâu? Đang ngóng, đây là ngóng. Đang ngóng ra ngoài. Ở ngoài hả? Tưởng em về hả? Thôi buồn quá. Hồi chiều nó đang ngủ ngon. Trời gọi con nó bật dậy nó chạy hút ra ngoài luôn. Đấy là hả? Không buồn nữa nghe con. Mai mốt ba kiếm vợ ba cho. Không buồn nữa em. Nha. Mốt mà đi. Thôi không buồn nữa nha. Mai mốt ba kiếm vợ ba cho em. Không buồn nữa nha. Thôi tí ba cho đi coi bắn pháo bông ha. Không buồn nữa.
mút kiếm bờ ba cho đẹp hơn ha. Buồn suốt từ nãy giờ nhảy lên lòng ba ngồi giờ chỉ còn ba thôi. Giờ mà còn vợ nó ở đây còn lâu nó mới ngồi với ba như này. Chứ để bên ngoài đâu nhận lúc được con buồn là sao.